Bài thơ Thầy Thuốc Mẹ Hiền, tác giả Tài Phí, diễn ngâm nghệ sĩ Mạnh Hùng. Là người thầy lo sức khỏe muôn dân, từng đếm trăng chẳng ngại ngần gian khó, dành sự sống tiếp thêm dòng máu đỏ, lấy tâm mình xoa dịu những cơn đau. Em giấu gì trong ánh mắt thầm sâu, những phút lo âu nỗi sầu chan chưa, cận cảnh đêm thâu bệnh tình vật vã, cũng thấy lòng quặn thắt mọi niềm những mảnh đời nghiệt ngã sẽ về đâu, như có phép nhiệm màu bên ca trực, từ cõi chết bao bệnh nhân chợt thức, trong bàn tay nhân đức của như suối nguồn tình thương hóa vô biên, tà áo trắng vẫn dịu hiền hết mực, căng thẳng thị phi bộn bề áp lực vẫn không nề bởi tâm đức ngành. Mạch sông hồi sinh phơi phới diệu kỳ, đảng bác cho em bước đi vững chắc, thắp niềm tin trong trái tim người sang, thầy thuốc mẹ hiền cao quý.